Hello, chào mừng các bạn đã trở lại với Simpson Sài Gòn Channel ha. Thì các bạn thấy gì, cái gì không? Lì xì các bạn. Và nhìn là bạn biết ha, thì đây là mùng 2 dịp Tết Nguyên Đán Quý Mão năm 2023 ha các bạn. Thì đó là đầu năm mình cũng xin chúc các bạn và gia đình là vạn sự như ý, an khang thịnh vượng, gặp mọi sự thuận lợi trong cuộc sống luôn. Thì trong năm qua thì các bạn cũng thấy đó, mình cũng ít ra video về chiếc xe Simpson S51 của mình. Lý do là do mình có khá là nhiều cái sự kiện nó diễn ra trong cuộc sống của mình đó các bạn. Cho nên mãi đến hôm nay thì nhân dịp mà cả nước Việt Nam nghỉ Tết Nguyên Đán thì mình mới có thời gian đó, với lại sẵn hôm nay trốn nhậu luôn các bạn. Mấy nay nhậu quá nên các bạn nghe cái giọng mình đó, nó khàn khàn các bạn. Cho nên thôi giờ mình mời các bạn cùng mình, chúng ta sẽ cùng du xuân đến trung tâm Sài Gòn để xem ở ngoài Sài Gòn hôm nay Tết mùng 2 như thế nào ha. Ok, bắt đầu thôi các bạn, let's go. Ok các bạn, bây giờ mình nổ máy nha các bạn. Cũng để gửi với bà nội mình cả tuần rồi á, cũng không biết sao. Hello các bạn, mình đang trên đường Trường Sa nha các bạn. Thì đường này là bình thường là đông lắm á nha các bạn. Mà trong những ngày Tết chạy rất là thoải mái luôn. Rất là vắng vẻ luôn. Ok, cameraman đâu? Chạy lên nào. Đó, rim chiến tuyệt vời. Đó thì mình không biết các bạn sao chứ mình ra quận Nhất là mình rất là thích đi cái đường Trường Sa này các bạn. Tại vì sao? Tại vì nó không hề có đèn xanh đèn đỏ luôn. Các bạn cứ việc ôm theo cái bờ kè nè, các bạn đi thôi. Đó. Không, bạn thấy đã không? Một bên là bờ kè, còn bên là nhà dân. Mà đặc biệt trong những ngày Tết á, đường xá nó vắng vẻ lắm các bạn. Đó. Bây giờ mình cua ra ngoài cái chỗ cầu Thị Nghè nè. Đó. Ok các bạn, thì bây giờ chúng ta sẽ đi ngang qua Thảo Cầm Viên Sài Gòn. Thì đây là một trong những công trình lâu năm tại Sài Gòn, được xây dựng vào năm 1864 với tên gọi đầu tiên là Vườn Bách Thảo. Thì người có công xây dựng đó chính là Đô đốc Toàn quyền Đông Dương Pierre Paul de Grandier. Đó. Ok các bạn, thì từ Thảo Cầm Viên chúng ta sẽ rẽ phải sang đại lộ Lê Duẩn nha các bạn. Thì trước đây đại lộ này không phải là tên là đại lộ Lê Duẩn đâu, mà vào năm 1872 thì sau khi Dinh Toàn quyền được xây dựng thì lúc bấy giờ đường này có tên là đại lộ Norodom nha các bạn. Thì Norodom đây là tên của một vị vua người Campuchia. Thì đây là ông vua đầu tiên mà chấp nhận sự cai quản của người Pháp tại Đông Dương luôn nha các bạn. Thì sau đó vào năm 1955 thì lúc bấy giờ chính quyền Việt Nam Cộng Hòa mới đổi tên đại lộ Norodom thành đại lộ Thống Nhất. Và sau năm 1975 thì cách mạng mới đổi tên thành 30 tháng 4. Và đến năm 1986 thì Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã quyết định đổi tên đường thành đường Lê Duẩn như hiện nay chúng ta đang gọi đây các bạn. Thì đây là một con đường phải gọi là bao quanh nó là có rất là nhiều cái công trình gọi là chủ chốt cũng như là lớn nhất Sài Gòn luôn các bạn. Chẳng như bên tay phải của mình nè, đây đó chính là Đại sứ quán Mỹ nha các bạn. Đó, thì các mà khách này nọ người ta đến phỏng vấn đi Mỹ đó là phỏng vấn ở bên phía tay phải đó. Đó. Ok các bạn. Ok các bạn, hiện tại mình đang có mặt tại Dinh Độc Lập các bạn. Thì trước đây vào năm 1868 với thời Pháp thì dinh này có tên là dinh Norodom do thống đốc Nam Kỳ sinh sống. Nhưng mà vào năm 1954 thì sau khi người Pháp rút quân ra khỏi Việt Nam thì người tiếp quản dinh này đó chính là ông Ngô Đình Diệm, đã cho đổi tên dinh thành Dinh Độc Lập. Và sau khi cái cuộc đảo chính vào năm 1962 thì ông đã cho chỉnh sửa lại cái dinh này. Nhưng mà dinh thự chưa kịp hoàn thành thì ông đã bị ám sát vào năm 1963 rồi. Cho nên đó là người sinh sống lâu nhất ở đây là chính là ông Tổng thống Nguyễn Văn Thiệu nha các bạn. Đó, hiện tại thì Dinh Độc Lập là vẫn mở cửa để cho khách đến tham quan.
Và đặc biệt nơi đây vẫn giữ hai chiếc xe tăng, đó là 843 và 390, là hai chiếc xe tăng đầu tiên hút đổ cổng dinh độc lập vào năm 1975 nha các bạn. Đó. Ok, bây giờ chúng ta sẽ tiếp tục đến tham quan địa điểm tiếp theo tại trung tâm Sài Gòn. Ok các bạn, thì hiện tại mình đang có mặt tại nhà thờ Đức Bà các bạn. Đây là một trong những công trình gọi là lâu năm bậc nhất tại Sài Gòn luôn các bạn. Nằm tại vị trí đắc địa nhất Sài Gòn, ngay tại số 1 công xã Paris, phường Bến Nghé, ngay giữa trung tâm Sài Gòn luôn các bạn. Thì nơi đây là vốn là lúc đầu là một cái ngôi chùa nhỏ của người Việt, nhưng mà sau đó thì được một linh mục Lefebvre của người Pháp đã cho xây dựng mới vào năm 1863. Phía trước này các bạn thấy đó là tượng Đức Mẹ Hòa Bình các bạn. Tượng là được thiết kế là Đức Mẹ cầm một cái quả địa cầu, với cái ý nghĩa là Đức Mẹ cầu bình an, ấm no cho Việt Nam cũng như là toàn thế giới các bạn. Ok, tiếp theo chúng ta sẽ ghé sang số 2 đường công xã Paris để thăm một cái công trình lâu năm nữa, đó chính là Bưu điện Sài Gòn các bạn. Trước đây thì vào năm 1860 thì người Pháp đã cho xây dựng nhà dây thép Sài Gòn, tức là Bưu điện Sài Gòn đó. Thì cái tòa nhà này là cũng là do ông Gustave Eiffel, là một kiến trúc sư danh tiếng, thiết kế tháp Eiffel đó, từ nữ thần tự do đó, là ổng đó. Đó, nhưng mà năm 1886 thì Bưu điện Sài Gòn mới được xây cất lại là giống như cái hình hài mình thấy như hiện tại đó các bạn. Ok các bạn, như vậy là mình cũng vừa mới đưa các bạn ta đi du xuân mùng 2 Tết năm Quý Mão 2023 tại trung tâm thành phố Sài Gòn các bạn. Thì vừa rồi chúng ta đã đi được Dinh Độc Lập, rồi nhà thờ Đức Bà nè các bạn. Công trình này hiện tại là đang chưa hoàn thiện xong. Đó. Còn bên đây là bưu điện thành phố. Rất là đông vui luôn nè các bạn. Có ông thần tài kia kìa các bạn. Đó. Vui không? Ok thôi thì mình cũng xin chúc các bạn một năm mới là vạn sự như ý, an khang thịnh vượng ha, nhiều điều thuận lợi trong cuộc sống luôn. Rồi, và các bạn thấy hay tiếp tục subscribe cũng như là follow kênh của mình. Và bây giờ là mình là cameraman, là xin chào tạm biệt các bạn ha. Mình quay về nhà để nhậu tiếp các bạn ơi. Tết ở Việt Nam thì có nhậu rồi. Ok, chào các bạn, bye.